Quay ở đây chứ. Này, lần này tuổi đầu rồi, đừng có lú theo cái bọn trẻ nghé nhá. Trẻ nghé là trẻ gì? Trẻ nghé là bọn danh con hơn cả bọn trẻ trâu. Ở đầu mối trồng hoa quả. Thế là tôi mới đến cái phố gọi là phố hoạt động, có một cái cửa hàng thời trang. Chuyện à? Chuyện luôn. Wow. Buồn vãi. Số riêng là phiên âm tiếng Anh ra. Ice cream. Kém. Nhưng mà Nhã đông hơn. Nhìn đẹp lắm. Cảm ơn. Thật á? Thật. Cô Châu đã đủ tuổi vào viện. Châu quay video rồi. Lô cái bồ.
Rồi bước xuống một cái gió giống lợn luôn. Không về được. Con chính này không phải một ghế để ngồi sổ bước một người. Mẹ ăn đây cho ra cái thịt trắng đấy. Ăn trắng hơn cái cơm cứ em gì đấy. Thôi đấy thì cảm nào vui vẻ thôi. Làm được một tốt thôi. Vui vẻ con thì Thế hôm qua anh là gì được đấy? Con á? Không có cái mùa xuân đấy đâu. Còn ba không, còn uống ba không. khi nó đi vắng mà sao cứ nghe đi nghe tiếng kiểu mình hóa ra là không biết không làm được rồi. Nó cắt phân nào đâu mà làm được rồi. Cho ở trước luôn. Vlog một ngày nấu cơm. Châu nào bạn ơi? Không có yêu rồi. Có khi là đang có bạn gái ở nhà nên còn nào cũng thế. Không hỏi không gì đâu, không hiểu thôi nào. Quay thôi em, quay thôi. Thôi thật thôi. Trời ơi, con dài còn một bếp nữa cơ mà. Hi múa đi Hi. Anh ngồi lên kia thì tôi đi anh đi. Đi đâu? Hôm nay tôi bảo tha này rồi. Để cho nó ngồi bố. Đi đi, ngồi đi, ngồi đi. Anh đâu đứng cứ đi rồi em. Đây mời hai cháu. Chẳng có tôi mời. Alo. Này tiếng Anh này. Nghe em không? Con có. Vừa mới đi tất cả Sao? Nó bảo bắt mở đi. Trong này thế nào? Quên ông ơi. Đây anh không đi, không phải bên trong đi nhá. I just wanna go out and walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out and walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two arms. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see. Understand me on maybe that could happen in the next minute. I just wanna see the same things you can see.
Chào cô chơi